Xin chào các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mọt Game. Có thể không phải là siêu anh hùng mạnh mẽ nhất, thế nhưng Peter Parker, hỗn danh nhện nhỏ, chính là kẻ được lòng game thủ nhất suốt gần 40 năm qua. Là một trong những dòng game được liệt vào dạng đồ sộ nhất nhì trên thế giới, thế nhưng những trò chơi lấy hình tượng siêu anh hùng này cũng có những lúc thăng trầm, lúc thành công cũng như thất bại. Và trong video ngày hôm nay, các bạn hãy cùng với em gái Mọt khám phá tất tần tật về lịch sử của dòng game Spider-Man nhé! Có lẽ lúc này đây, Marvel, Sony và Insomniac vẫn còn đang hí hửng chia tiền sau sự thành công vượt trội của Marvel Spider-Man và Marvel Spider-Man Miles Morales. Hai tựa game về người nhện ra mắt lần lượt vào các năm 2018 và 2020. Có thể nói rằng kỳ vọng của Marvel lẫn Sony về sự hồi sinh của thương hiệu người nhện trong game là không hề nhỏ, nhất là sau phi vụ động trời của trilogy Batman Arkham do Rocksteady sản xuất. Dĩ nhiên bây giờ thì liên minh ma quỷ nói trên đã có thể vừa cười hỉ hả trên cả hai mặt trận điện ảnh lẫn trò chơi điện tử được rồi. Tất nhiên trong suốt nhiều năm qua, không chỉ có mỗi Marvel hay Insomniac là cố gắng phục dựng lại thành công của gã đu tơ từ mặt trận truyện tranh sang lĩnh vực trò chơi điện tử. Một số được làm rất là tốt và chỉnh chu, số khác thì không. Nhưng hầu hết tất cả các nhà sản xuất đều biết rằng dấn thân vào thương hiệu này không khác gì đùa với lửa. Bởi một lẽ hiển nhiên, quá khó để công nghệ xử lý hình ảnh có thể tái tạo lại những pha web zip đầy phấn khích trong những màn web slinger điêu luyện của gã siêu anh hùng này. Thậm chí trong bộ phim có thể tạm gọi là kinh điển ra mắt năm 2002 do Tobey Maguire thủ vai chính, nhiều pha di chuyển bằng tơ nhện xuyên qua thành phố New York trông vẫn giả tạo vô cùng. Lên phim với kỹ xảo đồ họa tiên tiến vẫn khó có thể trông như thật, vậy thì chơi game còn khó tái hiện đến giường nào. Bên cạnh đó, với lượng kẻ thù đông đảo và tràn đầy sự dị biệt, đám kẻ xấu trong các tựa game Spider-Man cũng là những nội dung khiến bất cứ nhà sản xuất nào cảm thấy đau đầu mỗi khi muốn động đến đề tài này. Từ Monster Ark trong Spider-Man của Neversoft cho đến Atrocity trong Edge of Time. Thậm chí Sega cũng đã từng có lúc thử thời vận cùng trò chơi này với Spider-Man vs Kingpin, nhưng đáng tiếc Mysterio lại không mấy ấn tượng. Và bạn có biết một hãng chuyên trị game bắn súng FPS như Treyarch cũng đã từng có hứng thú làm game người nhện với phiên bản Spider-Man 2, chứng tỏ rằng dù rất khó nhằn thế nhưng sức hút của Peter Parker chưa bao giờ có dấu hiệu giảm sút. Từ những màn đu tơ sơ khai thời kỳ 8-bit, thập niên 80 không phải là những ngày lành cho Stan Lee cũng như Peter Parker trong địa hạt trò chơi điện tử. Nền tảng đồ họa, hiệu ứng âm thanh, thậm chí đến một kịch bản game xuất sắc do chính tay người khai sinh nên thương hiệu truyện tranh chấp bút cũng khó mà di dời được sự ghét bỏ mà các game thủ dành cho tựa game người nhện trong những năm nay. Khởi đầu chính là Spider-Man do Parker Brothers sản xuất cho hệ máy Atari 2600 vào năm 1982. Tựa game gây được sự chú ý bởi vì đây là game đầu tiên được chính chủ Marvel Comics cấp quyền sử dụng IP mà thôi. Tổng thể trò chơi phải nói là một đống lộn xộn với phong cách đồ họa na ná như Donkey Kong vậy. Bên cạnh đó, lối chơi của Parker Brothers cũng khá là nhàm chán khi lúc nào cũng có một gã Green Goblin đang chờ đợi người chơi tại đỉnh của những tòa tháp và cao ốc. Khi đó, nhiệm vụ của game thủ trước khi đánh boss chính là điều khiển người nhện né tránh những hình ảnh phát họa trông khá là kỳ cục, trông như mấy quả bom được bọn tay sai liên tục ném xuống đầu mình. Dù rằng ngày nay Parker Brothers cũng đã được game thủ đại chúng đánh giá cao về khả năng phối màu đầy sáng tạo, nhưng cũng không thể phủ nhận được đây đích thị là một quả bom xịt vào thời điểm mà nó ra mắt. Sau phi vụ mở màn không mấy thành công của nhà sản xuất Parker Brothers, có hai sản phẩm gây được ấn tượng nhiều hơn theo tiêu chuẩn của ngày hôm nay. Đặc điểm chung là chúng đều sở hữu cho mình những cái tên dài ngoằng lần lượt là Quest Prop featuring Spider-Man 1984 do Scott Adams thực hiện và The Amazing Spider-Man and Captain America in Doctor Doom's Revenge 1989 của Paragon Software. Cả hai có xuất phát cũng như định hướng có phần khác biệt, tuy nhiên đều đạt đến một mục đích chung cuối cùng chính là tạo ra một sản phẩm không bị người hâm mộ ghét bỏ. Scott Adams không phải là một tay mơ khi ít nhất đã lận lưng cho mình một tựa game khác lấy đề tài siêu anh hùng là Featuring the Hulk, và Quest Prop featuring Spider-Man cũng chính là phần tiền truyện của tựa game này, cho phép người chơi đối đầu cùng với nhân vật phản diện rất được ưa chuộng Mysterio. Game sở hữu lối chơi theo dạng text command, tương tác bằng câu lệnh, vốn rất được ưa chuộng vào thời bấy giờ và được phát hành trên khá nhiều hệ máy có mặt trên thị trường. Ra đời sau Quest Prop featuring Spider-Man tận 5 năm, vì thế cả đồ họa lẫn lối chơi của The Amazing Spider-Man and Captain America in Doctor Doom's Revenge có rất nhiều tiến bộ đáng kể và chẳng quá ngạc nhiên khi trò chơi này đã gặt hái được nhiều thành công trước khi trở thành một series game được kéo dài qua nhiều năm.
Game sử dụng lối chơi đi cảnh màn hình ngang với những pha đánh đấm vô cùng đã tai, cùng với những đoạn cắt cảnh chính là những trang truyện tranh từng được xuất bản ngoài đời thực. Bên cạnh đó, dàn nhân vật phản diện đông đảo và cá tính như Eduardo Lobo, Grey Gargoyle, Machete, Boomerang, Osborn, Electro, Hobgoblin, Rhino, Batroc the Leaper, Zaran và cuối cùng dĩ nhiên là Doctor Doom cũng góp phần khiến cho Doctor Doom's Revenge trở thành một trong những sản phẩm được chú ý nhất về người nhện trong thập niên 80 của thế kỷ trước. The Amazing Spider-Man and Captain America in Doctor Doom's Revenge cùng với Batman The Video Game của Sunsoft trên hệ máy NES gần như đã trở thành chuẩn mực cho những tựa game về siêu anh hùng vào thời kỳ đó, cũng như trở thành nguồn cảm hứng cho những tác phẩm tiếp theo sẽ ra mắt trong giai đoạn kế tiếp. Khép lại thập niên 80 vui buồn lẫn lộn, dòng game về người nhện đã có những bước phát triển hết sức quan trọng trong những năm 90 và mãi về sau. Đến sự phát triển vượt bậc vào thập niên 90. Thập niên 90 chứng kiến sự đại nhảy vọt về nội dung của thương hiệu Marvel thông qua những đầu phim hoạt hình lẫn truyện tranh mới như Fox Kids, Spider-Man hay X-Men. Đây cũng là thời điểm mà các họa sĩ huyền thoại đạt đến độ chín trong sự nghiệp, từ đó họ ganh đua với nhau để lần lượt cho ra đời tác phẩm xuất sắc nhất. Có thể nói những năm 90 là thời kỳ hoàng kim của truyện tranh siêu anh hùng khi chứng kiến sự góp mặt của họa sĩ huyền thoại Eric Larson, Jim Lee và Todd McFarlane, phối hợp với những tay trùm viết kịch bản như Chris Claremont hay David Michelinie. Và hiển nhiên là các tựa game lấy đề tài siêu anh hùng của Marvel lẫn DC nói chung hay Spider-Man nói riêng cũng được hưởng trái cực lớn từ nguồn nội dung truyện tranh phong phú đó. Một điểm khác khiến cho thương hiệu game về gã người nhện có được sự phát triển thuận lợi chính là bước nhảy vọt về công nghệ trong ngành game khi Nintendo cuối cùng cũng đã trình làng chiếc máy console cầm tay mang tên Game Boy huyền thoại của họ. Bên cạnh những cỗ máy arcade cồng kềnh ở những trung tâm lớn, giờ đây đám nhóc con đã có thể ngồi nhà để chăm chú theo dõi cuộc phiêu lưu của vị anh hùng mà chúng yêu thích mà không bị ai quấy rầy nữa. Khai mở phát pháo đầu tiên cho dòng game người nhện ở thập niên 90 là một công ty có cái tên khá lạ lẫm, Oxford Digital Enterprise, cùng sản phẩm game platform đầy màu sắc The Amazing Spider-Man. Trong đó Mary Jane Watson, tình yêu lâu năm của chàng Peter Parker, bị bắt cóc bởi gã phản diện Mysterio. Và nhiệm vụ của siêu anh hùng chính là vượt qua tất cả các màn chơi để cứu người trong mộng của mình. Game được phát hành trên các hệ máy Amiga, Atari ST, Commodore 64, MS-DOS và được người hâm mộ đánh giá cao khi thể hiện kỹ năng web swinging của người nhện cùng chuyển động nhân vật khá nuột. Tuy nhiên, việc bị định danh như một phần hậu truyện sequel của Doctor Doom's Revenge đã khiến cho The Amazing Spider-Man không có phiên bản tiếp nối nào sau đó. Ở một diễn biến khác, công ty Rare Ltd cũng phát hành song song một tựa game lấy đề tài người nhện mang tên Amazing Spider-Man trên hệ máy Game Boy, chia sẻ nhiều điểm tương đồng với trò chơi của Oxford thông qua một số chi tiết trong phần cốt truyện cũng như thiết kế nhân vật. Mặc dù bị nhiều người nghi vấn về sự sao chép khi vừa ra mắt, nhưng Rare đã tận dụng tốt những ưu điểm của hệ máy cầm tay do Nintendo sản xuất để lấy lòng game thủ. Tất nhiên là Rare đã thành công trong việc chinh phục người chơi và khiến cho Amazing Spider-Man trên Game Boy trở thành một cột mốc quan trọng trong suốt lịch sử hình thành cũng như phát triển của dòng game về gã siêu anh hùng thích đu tơ. Một chi tiết tương đối thú vị về Studio Rare đó là sau khi hoàn tất tựa game về người nhện, hãng đã tận dụng những kinh nghiệm cũng như đội ngũ nhân viên có sẵn trong dự án đó để làm nên một huyền thoại khác mang tên Battletoads, cái mà chúng ta vẫn thường biết đến với tên gọi Ninja X. Sau tất cả sự thành công về doanh số của Amazing Spider-Man đã biến những điều mà Rare thực hiện trong trò chơi trở thành chuẩn mực, điều mà bất kỳ tựa game nào làm về người nhện trong thập niên 90 muốn thành công đều phải tuân theo. Một số tựa game không thích điều này và cố tìm cách thoát khỏi cái bóng đó như Spider-Man Return of the Sinister Six năm 1992, lấy cảm hứng từ bộ truyện tranh cùng tên, cung cấp cho game thủ một cốt truyện thú vị. Hay Spider-Man and Venom Maximum Carnage vào năm 1994 lại vẽ ra một hướng đi hoàn toàn mới cho tương lai của dòng game này. Trong bối cảnh đó, dòng game đối kháng cũng không chịu lép vế khi cố gắng tái hiện lại các pha chiến đấu 1 vs 1 của người nhện cùng những kẻ phản diện lẫn các chiến binh đến từ vũ trụ khác trên hệ máy arcade như Marvel Super Heroes năm 1995, Marvel Super Heroes vs Street Fighter năm 1997 và huyền thoại Marvel vs Capcom Clash of Super Heroes năm 1998. Và cú chuyển mình mạnh mẽ về đồ họa vào năm 2000. Tất nhiên với công nghệ của thời điểm đó, người hâm mộ nhện nhỏ đã không thể thỏa mãn với những khung hình 2D truyền thống và công việc của Neversoft sẽ bị tăng độ khó lên gấp nhiều lần bởi trước họ chưa từng có ai thử sức làm một game Spider-Man trong môi trường 3D cả. Tuy nhiên, trái với những lo lắng ban đầu, studio nhỏ bé này đã thành công khi giới thiệu đến người chơi Spider-Man 2000
một bản game nói về những cuộc xung đột giữa người nhện và kẻ thù lâu năm của hắn, tiến sĩ Arthur Octavius. Đây là mốc đánh dấu quan trọng trong lịch sử của dòng game này khi lần đầu tiên gã siêu anh hùng Nhã Tơ được tái hiện hoàn hảo theo tiêu chuẩn của thời bấy giờ trên nền tảng đồ họa 3D với những chuyển động của nhân vật được thực hiện hết sức chỉnh chu và chi tiết. Đội ngũ sản xuất thậm chí còn chơi trội khi thuê cả một dàn diễn viên lồng tiếng chuyên nghiệp để tạo nên sự chân thật cho nhân vật trong game. Một chi tiết khác khiến trò chơi được đánh giá cao chính là những bản nhạc nền vui nhộn theo phong cách rock and roll được đặt hàng riêng cho nó, cộng với các màn giải đố đầy sáng tạo, leo trèo trên vách tường cực đỉnh cùng với những pha đu tơ mang đậm thương hiệu người nhện. Đến một người khó tính như Stan Lee cũng khó mà tìm được lời lẽ nào để chê bai Spider-Man này. Nối tiếp thành công trước đó, phần tiếp theo Spider-Man 2 Enter Electro phát hành năm 2001 nhanh chóng ra mắt, thế nhưng hiệu ứng nhận được từ fan hâm mộ lại không bằng phiên bản trước đó. Có thể do thời gian phát hành quá gần nhau, có thể do kỷ nguyên vàng của các bộ truyện siêu anh hùng đã trôi qua, có thể Vicarious Vision, một studio con khác của Neversoft, không nắm bắt được gu thưởng thức tốt như người tiền nhiệm của mình. Nhìn chung có khá nhiều lý do cùng phỏng đoán, thế nhưng một điều chắc chắn là Spider-Man 2 Enter Electro năm 2001 không thể tái lập lại sự thành công của Spider-Man năm 2000. Và người ta cũng đã được chứng kiến lần đầu tiên, cũng là lần cuối cùng Vicarious Vision có dính dáng tới một tựa game lấy đề tài người nhện. Vào năm 2002, Treyarch, một hãng phát triển thường bị người ta lầm tưởng chỉ biết làm game bắn súng bởi thành tích tuyệt vời của loạt Call of Duty Black Ops, khi đó vừa chuyển thể thành công hai tựa game của thương hiệu Tony Hawk lên Dreamcast. Có lẽ tiếng lành đồn xa, Activision cũng muốn thử nghiệm một chút gì đó mới mẻ, thế nên Treyarch đã được giao trọng trách thực hiện Spider-Man năm 2002 trên hệ máy PS2. Nhìn chung đây là một phiên bản chuyển thể có vay mượn khá nhiều chi tiết từ bộ phim kinh điển ra mắt cùng năm do Sam Raimi thực hiện. Do đó, theo nhiều khía cạnh, có thể xem đây là một phiên bản game ăn theo phim đầu tiên trong lịch sử thương hiệu người nhện cũng được. Đó là một vinh dự nhưng đồng thời cũng là áp lực với đội ngũ Treyarch còn non trẻ. Chính ông Tomo Moriwaki, trưởng nhóm thiết kế của dự án, trong nhiều cuộc phỏng vấn về sau cũng đã rất thẳng thắn thừa nhận: đó là lần đầu tiên chúng tôi bước chân vào lãnh thổ của người nhện và hiểu rằng đây là một đề tài khó nhằn khi có nhiều tiền bối đã ngã xuống một cách đau thương khi cố gắng sáng tạo trong công việc của họ. Thế là chúng tôi quyết định làm một trò chơi điện tử kể lại những gì xảy ra trong bộ phim của Sam Raimi theo phong cách mà Neversoft từng làm bất cứ khi nào có thể. Bạn có thể cho rằng đó là một công việc nhẹ nhàng khi kịch bản đã có sẵn và chúng tôi chỉ việc sao chép lại phong cách của một trò chơi cũ trên một hệ máy mới có đồ họa tốt hơn. Thế nhưng thực tế đó là một trải nghiệm vô cùng mới mẻ khi Treyarch được rớ vào một thương hiệu lớn thực sự, chứ không phải là mấy thứ vớ vẩn như ván trượt, bóng chày hay khúc khung cầu. Đôi khi chúng tôi gần như lạc lối vì mất phương hướng, nhưng cuối cùng mọi sự đâu cũng vào đấy, và theo ý kiến cá nhân thì Spider-Man năm 2002 thực sự là một hit lớn vào thời điểm đó. Bất kể người ta có nói thế nào đi chăng nữa thì Spider-Man năm 2002 đã rất thành công vào thời điểm chính thức ra mắt và Activision chẳng mất bao nhiêu thời gian để quyết định bật đèn xanh cho phần tiếp theo của trò chơi. Lần này băng đảng Treyarch được tự do lựa chọn cách tiếp cận cũng như kể lại câu chuyện theo ý thích của họ. Dĩ nhiên miễn là không đi quá xa so với nội dung của bộ phim Spider-Man 2 của Sam Raimi. Thông thường các studio nhỏ khi giành được những thành công bất ngờ sẽ rất dễ dàng ngủ quên trên chiến thắng và phần tiếp theo của họ thường chỉ là một mớ hỗn độn. May cho Treyarch và cho cả chúng ta, họ không hề ngủ quên trên chiến thắng. Mọi nhân viên của hãng đều tiêu tốn rất nhiều thời gian lẫn tài nguyên để cố gắng chuyển tải hết những tinh túy của phần đầu tiên sang Spider-Man 2 năm 2004. Trưởng nhóm lập trình Jamie Friedstrom sau này kể lại rằng thoạt nghe thì có vẻ cao siêu, thế nhưng khi được tự do phát triển thì Spider-Man 2 họ quyết định sẽ tạo nên nét đặc trưng của tựa game từ các yếu tố sau: thành phố Manhattan rộng lớn, lối chơi của Grand Theft Auto 3 và cứ để người chơi tự do đi bất cứ nơi nào họ muốn cũng như làm bất cứ điều gì họ thích. Đơn giản chỉ có thế. Bên cạnh đó, Treyarch cũng chính thức thoát khỏi thân phận của một studio nhỏ lẻ phụ thuộc vào Activision, bởi tựa game do studio có trụ sở tại Santa Monica sản xuất đã gắn tên mình vào dấu mốc lịch sử của thương hiệu game người nhện. Đó là lần đầu tiên một tựa game người nhện nói riêng hoặc lấy đề tài siêu anh hùng nói chung được xây dựng theo phong cách thế giới mở. Mới ngày nào, Treyarch còn nơm nớp lo lắng phải cố gắng mô phỏng theo phong cách của Neversoft khi thực hiện Spider-Man. Giờ đây họ đã làm được công việc mà bậc tiền bối đã làm, đưa con game của mình trở thành một phần của lịch sử dòng game người nhện. Nhưng tiếc thay, Spider-Man 2 dù được đánh giá rất cao, song lại không trở thành một cơn sốt thực sự. Tất nhiên doanh số của trò chơi cũng không đến nỗi tệ, bởi nếu là bơm xịt thì sẽ không có chuyện Treyarch tiếp tục được giao thực hiện Spider-Man 3 vào năm 2007. Chỉ có điều tiền thu về lại không đạt kỳ vọng của Activision bởi thành công tột bậc từ phiên bản đầu tiên.
Nhưng nói cho cùng, tựa game này với những cơ chế như web swinging và complex trick đã trở thành kinh điển. Để mỗi khi có một tựa game mới về người nhện ra mắt, bất chợt người ta lại nghĩ đến cái tên Treyarch. Tất nhiên là không phải ở mảng game bắn súng. Mất 10 năm chờ đợi để Marvel Spider-Man bùng nổ. Năm 2005 có lẽ là thời điểm bắt đầu cho sự sa sút của dòng game nói về người nhện. Nói thất bại thì chẳng khác nào nhổ toạc vào những điều tuyệt vời mà Treyarch đã thực hiện trong Ultimate Spider-Man năm 2005. Một câu chuyện thú vị được chuyển thể hoàn hảo từ tập truyện tranh gốc được yêu thích nhất do Ryan Michael Bendis chấp bút kịch bản. Một tựa game siêu anh hùng sử dụng nền tảng đồ họa cel shading tuy không bắt mắt nhưng lại hợp rơ với phong cách của gã nhện một cách kỳ cục, khiến người ta không thể nào soi mói được. Thậm chí Ultimate Spider-Man đã làm tốt công việc của nó đến mức khơi mào cả một trào lưu mang tên chuyển thể từ kịch bản gốc kết hợp đồ họa cel shading, rất thịnh hành vào thời điểm đó. Thế nhưng từ thời điểm đó đến mãi về sau cho đến cái ngày mà Marvel Spider-Man do Insomniac Games sản xuất chính thức ra mắt, lịch sử phát triển của dòng game người nhện là những khoảng lặng tăm tối dài đăng đẵng. Nếu có một nốt nhạc bất ngờ vang lên thì âm thanh ấy cũng vô cùng gượng gạo, cùng quẩn để rồi nhanh chóng lặng đi mà không để lại cho người ta bất cứ ấn tượng tích cực nào. Thậm chí đôi lúc, việc nhận vai cameo của gã người nhện trong các trò chơi khác điển hình như Marvel Ultimate Alliance năm 2006 lại khiến cộng đồng fan hâm mộ trung thành cảm thấy phẫn nộ. Đơn giản bởi vì những trò chơi này không hề sở hữu chút tinh túy nào mà Neversoft lẫn Treyarch đã tốn bao nhiêu công sức gây dựng. Những sản phẩm này hoàn toàn không có tư cách để xếp vào dòng game người nhện và đa phần chúng chỉ là những nỗ lực hời hợt nhằm cố gắng vớt vát cái danh Spider-Man để thu hút sự chú ý của cộng đồng game thủ. Khác với sự lụi tàn của thời đại 2D khi công nghệ 3D chính thức trình làng, kỷ nguyên HD bắt đầu từ những năm 2008-2009 không chỉ không ảnh hưởng chút nào mà còn khiến cho hình ảnh 3D bước vào giai đoạn hoàng kim và hớp hồn luôn toàn thể fan hâm mộ trên toàn thế giới. Từ phim ảnh cho đến âm nhạc, không nơi nào thoát khỏi bàn tay ma quỷ cũng như thứ công nghệ hết sức tân thời này, và lần lượt là sự ra đời của PlayStation 3, Xbox 360, những cỗ máy có khả năng xử lý đồ họa cao cũng như cung cấp cho game thủ những khung hình HD chất lượng nhất vào thời điểm chúng ra mắt, lần lượt ra đời. Dĩ nhiên, thế giới game nói chung hay thương hiệu Spider-Man nói riêng cũng không thể nào nằm ngoài vùng phủ sóng trước sự phát triển như vũ bão của công nghệ hình ảnh. Những tay to trong ngành như Binox, Saba Games hay cả Treyarch nữa, sau gần một thập niên không thể vực dậy được danh tiếng của gã siêu anh hùng số nhỏ, đã phải nghiêm túc suy nghĩ xem nên tiếp cận người chơi và kể lại câu chuyện như thế nào để lấy lại những vinh quang của ngày xưa. Hầu hết bọn họ đều đồng ý với việc sau nhiều năm sáng tạo có lẽ đã đến lúc quay về với những kịch bản nguyên gốc và hãy làm ra một sản phẩm với tiêu chí nâng tầm nguyên bản truyện tranh hơn là cố gắng chế biến nó thành một đống lộn xộn, nơi mà mỗi yếu tố được đưa vào một chút và kết quả cuối cùng là một nồi lẩu thập cẩm. Về cơ bản đó là một nhận thức đúng đắn, nhưng khi triển khai thực tế không phải ai cũng giữ vững được cái đầu lạnh cùng nguyên tắc định ra từ ban đầu. Kể ra thì cũng là một câu chuyện dài và phức tạp, nhưng hãy hình dung đơn giản thế này. Nếu cố gắng tái tạo một thế giới mở như kiểu mà Treyarch ưa thích, sau đó lại đưa vào hàng tấn nội dung theo kiểu một bộ phim điện ảnh thường xảy ra, cùng với những lựa chọn của người chơi, đối thoại phân nhánh và nhiều kết thúc khác nhau, rất khó để tạo ra sự hấp dẫn cho một tựa game có nội dung to lớn như vậy vào thời điểm ấy, và hầu hết nỗ lực của các nhà sản xuất đều không mang lại kết quả như mong đợi. Trong số những trò chơi ra mắt trong giai đoạn này, Spider-Man Web of Shadows năm 2008 là tựa game duy nhất sở hữu lối chơi mở cũng như mang lại cho người chơi những trải nghiệm hài lòng nhất. Bất chấp việc cốt truyện chính của game có phần bạo lực thái quá cũng như hơi bị thiếu tính nhân văn nếu xét trên tổng thể chung trong lịch sử dòng game người nhện. Ngoài gương mặt quen thuộc Treyarch, hai sản phẩm của Binox là Shadow Dimension năm 2010 và Edge of Time năm 2011 nhìn chung cũng rất đáng khích lệ trong bối cảnh người làm nhện, nhà làm siêu anh hùng nhưng lại chẳng được mấy tác phẩm ra hồn. Thế nhưng, Binox lại không giữ được phong độ trong hai tựa game ăn theo phim Amazing Spider-Man năm 2012 và The Amazing Spider-Man năm 2014. Một phần nào đó bởi hai tập phim do Andrew Garfield thủ vai chính không thực sự quá xuất sắc, thế nhưng chủ yếu vẫn do nhà sản xuất tự mình đánh mất phong độ sau thành công của sản phẩm đầu tiên. Ấy mới thấy sự tỉnh táo của Treyarch hồi những năm đầu thế kỷ đáng quý như thế nào. Tiếc là giờ đây họ lại kết duyên với dòng game bắn súng Call of Duty Black Ops mất rồi. Sau 2 thất bại liên tục của Binox, nhiều game thủ cho rằng dòng game này rất cần một ít nguyên liệu cùng đầu bếp mới để có thể nấu ra một thứ gì đó thật sự thú vị. Cùng với sự trỗi dậy của các siêu anh hùng bên DC mà tiêu biểu là Arkham Trilogy do Rocksteady sản xuất, một khuôn mẫu vững chắc cho việc dung hòa sự hư cấu của truyện tranh và những gì xảy ra ngoài thực tế đã bắt đầu được định hình.
Để kết thúc một chặng đường lịch sử, dĩ nhiên cần một cột mốc đủ xứng đáng để đi vào lịch sử, và Marvel Spider-Man của Insomniac có lẽ là gương mặt phù hợp để đảm nhận vị trí đó với những thay đổi thú vị trong lối chơi lẫn nhiều cải tiến đáng kể trong đồ họa. Kể từ khi ra mắt vào năm 2018, doanh số của Marvel Spider-Man vẫn tiếp tục đều đặn theo thời gian và biến nó trở thành một game về siêu anh hùng thành công nhất mọi thời đại. Năm 2020 có thể là một năm không thành công với Marvel khi đại dịch Covid-19 đã khiến cho rất nhiều dự án phim phải trì hoãn. Trong khi đó, tựa game Marvel's Avengers là một thất bại thảm hại bất chấp việc ra mắt đa nền tảng. Tính tới nay, nó đã sụt giảm 90% người chơi kể từ sau khi phát hành. Nhưng điều đó hoàn toàn không ảnh hưởng tới Marvel Spider-Man, khi nó vẫn đứng top đầu trong danh sách những tựa game bán chạy nhất trên PS4. Chỉ trong 3 ngày đầu ra mắt, nó đã bán được 3,3 triệu bản. Tính theo một năm sau đó, con số này đã là 13,2 triệu. Hiện tại, Marvel Spider-Man vẫn vững vàng với vị trí game siêu anh hùng bán chạy nhất trong lịch sử, cũng như đứng thứ 6 trong top game có số lượng tiêu thụ nhiều nhất trên PlayStation 4. Tiếp nối thành công của nhện nhọ năm 2018, Insomniac không dễ gì có thể ngủ quên trên chiến thắng, nên họ đã khiến cho các fan phải tiếp tục lót dép hóng bằng việc công bố phần tiếp theo của series. Tuy nhiên, tựa game lần này sẽ lại tập trung về một người nhện khác, đó là chàng thiếu niên da màu Miles Morales. Được phát hành vào tháng 11 năm 2020 trên cả hai hệ máy là PS4 và PS5, Marvel Spider-Man Miles Morales nhận về không ít lời khen có cánh cũng như đạt được doanh thu không hề kém cạnh so với đàn anh đi trước. Nếu đã từng chơi qua phần game đầu tiên thì hẳn bạn sẽ nhận ra Miles Morales là một trong những nhân vật phụ quan trọng của trò chơi. Tất nhiên, đối với những ai là fan ruột của Marvel và đã từng coi qua bộ phim Into the Spider-Verse thì đều biết rằng Miles là một trong các nhân vật được vinh dự khoác lên mình bộ áo của siêu anh hùng người nhện. Câu chuyện trong Spider Miles Morales cũng có vài nét tương đồng với người tiền nhiệm, bởi cậu thiếu niên Miles Morales trong Into the Spider-Verse cũng chính là người sẽ tiếp tục kế thừa trọng trách bảo vệ người dân của Peter Parker. Cuối cùng thì thành phố New York của vũ trụ Marvel vẫn luôn cần một siêu anh hùng để mọi người có thể yêu mến. Và tất nhiên, những fan hâm mộ mê game như chúng ta cũng cần có các phần game mới về gã siêu anh hùng này để thỏa mãn đam mê, đúng không nào? Và vừa rồi là tóm tắt lịch sử của dòng game về người nhện, một trong những siêu anh hùng được yêu thích bậc nhất trên màn ảnh. Anh em đã từng trải nghiệm hay ấn tượng với tựa game nào nhất thì đừng ngần ngại chia sẻ nó với một game ở phần comment nha. Tất nhiên là nhớ ấn like và nút subscribe nữa nha. Bye bye.